Good morning and Tashidelek to everyone. Thầy xin chào bằng tiếng Tạng ạ. Ta xin tên lên và chúc cho mọi điều cát tường. We just watched the video about Lama Sang, about the monastery in Golok. The monastery is called Longchen Monastery. Long is a valley, Ngun is blue, so it is Blue Valley Monastery. Thầy nói rằng chúng ta vừa xem đoạn video về Lama Sang và về tu viện ở Golok, và tên của tu viện là Longchen. Chữ Lung có nghĩa là thung lũng và chữ Ngon có nghĩa là xanh lam, và như vậy Longchen có nghĩa là tu viện màu xanh lam. Lama Sang went through a lot of things, a lot of difficulties to find Longchen Monastery, and Lama Sang was a very important Lama in that area to develop, to preserve Tibetan culture and Tibetan Buddhism as well. Lama Sang đã trải qua vô vàn khó khăn để có thể thiết lập nên tu viện Longchen, và Lama Sang là một vị Lạt Ma rất quan trọng ở trong vùng Golok, và ngài đã phát triển và gìn giữ truyền thống văn hóa của Tây Tạng, phát triển và gìn giữ truyền thống Phật giáo Tây Tạng. There are many good stories about Lama Sang, good prophecies that mentioned Lama Sang and Lama Sang's activities, and you can learn, or you can find many secret or many interesting activities of Lama Sang through these stories and these prophecies given by different Vajra masters. Thầy nói rằng có rất nhiều câu chuyện tuyệt vời về Lama Sang, có những lời tiên tri về Lama Sang, về các hoạt động, về các pháp sự của ngài, và chúng ta có thể biết được rất nhiều về những câu chuyện, về các công hạnh của Lama Sang, về những hoạt động mật thừa của Lama Sang, và chúng ta cũng có thể biết được rất nhiều về những cái lời tiên tri, những hoạt động và cuộc đời của Lama Sang qua các câu chuyện này. Lama Sang was born in a very remote place which has almost nothing. Very, very quiet and very, very remote and very, very poor place, and he was also born in a very poor family. Therefore, his childhood was kind of very difficult. Lama Sang đã sinh ra ở một vùng xa xôi hẻo lánh, rất an bình, tĩnh lặng, rất lạnh, và cũng rất là xa xôi, và gia đình của Lama Sang là gia đình rất nghèo, vì vậy tuổi thơ của ngài vô cùng khó khăn, vất vả. The different lives of Lama Sang, I think it mentioned the story that just showed in the video, probably correct, because you probably found that story from a reliable book or sermon. I don't read Vietnamese,
But I see like Vajrapani means Lama Sang was an emanation of Vajrapani, and I see the name of Lalong Parji Dorje means he was emanation of that. So I think the video gives a pretty complete story of Lama Sang. Thầy nói rằng những cái giai đoạn khác nhau trong cuộc đời của Lama Sang đã được kể trong nhiều câu chuyện và cũng được trình bày ở trong cuốn video clip mà chúng ta vừa mới xem. Và thầy nghĩ rằng rất có thể là tất cả đều đúng, bởi vì chắc là các bạn lấy những câu chuyện này ra từ những cuốn sách và từ ai đó, và thầy không biết tiếng Việt cho nên thầy cũng không dám chắc. Nhưng mà thầy thấy là những cái mà thầy nhìn thấy thì chắc là đúng, bởi vì đúng là Lama Sang là hóa thân của kim cương Vajrapani, kim cương thủ Bồ Tát. Lama Sang chính ngài có hai hóa thân trước đó rất nổi tiếng như là ngài Parutoje vân vân. Vì vậy thầy nói rằng cuốn video đã cho chúng ta những câu chuyện sống động. Of course, there are hundreds of stories about Lama Sang that we can talk about, but many of them are not that important or not necessary to talk about unless we have so much time and nothing to do. Thầy nói rằng có hàng trăm câu chuyện về Lama Sang, và không phải là tất cả những câu chuyện này đều quan trọng, và chúng ta cũng không cần thiết phải nói rất nhiều câu chuyện, chúng ta cũng không cần phải kể làm gì, vì cũng có thể là nó cũng không thực sự là cần thiết lắm. Because of Lama Sang was a high being, noble being, high reincarnation of these great masters from India and from Tibet, and even from Pure Land like Vajrapani, and like Lalong Parji Dorje. Lalong Parji Dorje was one of the 25 disciples of Guru Rinpoche, was one of very important master who performed many miracle things and who was able to kill the demon king of Tibet, who destroyed the Tibetan Buddhism. And because of Lalong Parji Dorje's compassion and power, he was able to subdue this demon king, and because of that, the Tibetan Buddhism was protected. Lama Sang là hóa thân của những đấng giác ngộ, và ngài là hóa thân của những bậc đại Bồ Tát, đại đạo sư ở Ấn Độ và Tây Tạng, và ở có tịnh độ như là Đức Vajrapani. Lalong Parji Dorje là Lama Sang cũng là một trong những hậu thân của Lalong Parji Dorje, và ngài Lalong Parji Dorje là một trong 25 đại đệ tử của Đức Guru Rinpoche, là một vị đại đạo sư vô cùng quan trọng, và ngài đã thi triển rất nhiều đại thần thông. Ngài đã có công lớn giết chết vua quỷ của Tây Tạng. Vị vua này đã phá hủy Phật giáo của Tây Tạng, và nhờ công đức của Lalong Parji Dorje, nhờ tâm đại bi của ngài, nhờ sức mạnh và trí tuệ của ngài, mà ngài đã trấn áp được con quỷ, vua quỷ đó, quỷ vương đó, và đã cứu được Phật giáo Tây Tạng. Lama Sang was also so-called treasure reeler, one of the special people
who are able to discover treasures that hidden treasures through mind power or memories from the time of Guru Rinpoche, and then then because of that memory remembers all the teachings given by Guru Rinpoche, all the instructions given by Guru Rinpoche, and is able to read all kind of information, all kind of practices, all kind of very necessary things for according to the time, according to the people, and according to the location. Và Lama Sang là một khai mật tạng vương. Khai mật tạng vương là những bậc giác ngộ rất đặc biệt. Các ngài có khả năng khai mở mật tạng được cất giấu bởi Đức Liên Hoa Xanh nhờ năng lực trí tuệ, nhờ năng lực tâm linh, nhờ năng lực của trí nhớ của các bậc đại đệ tử của Đức Liên Hoa Xanh, nhờ năng lực trí tuệ, nhờ trí nhớ của các bậc khai mật tạng vương mà tất cả những giáo lý và giáo huấn Đức Liên Hoa Xanh muốn truyền cho hậu thế dần dần được khai mở, phù hợp với thời gian, phù hợp với căn cơ đệ tử và phù hợp với nơi chốn vào một thời điểm nhất định nào đó đã được tiên tri bởi Đức Liên Hoa Xanh. Và tất cả những chỉ dẫn rất tỉ mỉ và chính xác về việc hành trì tu tập đều được chứa đựng trong tất cả các mật tạng này. Guru Rinpoche was very important. Guru Rinpoche is very important still, and Guru Rinpoche will be very important in the future for human realm, not only human realm, but also many other realms. Especially, Guru Rinpoche was very kind to the land of Tibet, the people of Tibet. Guru Rinpoche was very powerful, had a lot of wisdom, and was able to do a lot of miracle activities. Therefore, he was able to design specific things for specific things. So the lineage of treasure, was defender of lineage of treasure was Guru Rinpoche, and Guru Rinpoche was also known as the second Buddha in the tradition of Vajrayana. Guru Rinpoche là rất quan trọng, ngài đặc biệt quan trọng và sẽ còn rất quan trọng trong tương lai đối với nhân gian, đối với cõi nhân gian của chúng ta và đối với tất cả những cõi khác trong vũ trụ. Thì nói rằng Guru Rinpoche đặc biệt từ bi với xứ Tuyết, từ bi với người dân Tây Thạng, và Guru Rinpoche có oai lực kỳ diệu và ngài có trí tuệ tuyệt vời và ngài đã thi triển rất nhiều thần thông, và chính nhờ những thần lực của Guru Rinpoche mà ngài đã thiết kế lên những pháp rất đặc biệt cho những người ở những thời điểm đặc biệt, và một dòng truyền thừa của các vị khai mật tạng vương được thiết lập bởi Guru Rinpoche, và ngài được nổi tiếng, được ca ngợi như là vị Phật thứ hai, và ngài là bậc thầy của Kim Cương Thừa. Buddha Shakyamuni
returned into this world to teach Vajrayana to this world. Which is Guru Rinpoche. Guru Rinpoche is a founder of the tradition of secret Tantra, and also the founder of the lineage of treasures, lineage of treasures. And then also Guru Rinpoche, because of his, through his wisdom, through his compassion, through his qualities and his activities, there are many emanations of Guru Rinpoche as treasurers. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni thực ra đó chính là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã trở lại thế giới này để trao truyền giáo lý Kim Cương Thừa cho nhân gian, và ngài chính là Đức Guru Rinpoche, và Đức Rinpoche chính là bậc khai mở ra mật tạng. Con xin lỗi, Đức Guru Rinpoche chính là tổ của Kim Cương Thừa, người khai mở ra Kim Cương Thừa. Ngài cũng chính là người khai mở và thiết lập ra truyền thống thục điển ở Tây Tạng. Và nhờ trí tuệ của Đức Liên Hoa Xanh, nhờ tâm đại bi của Đức Liên Hoa Xanh, nhờ các phẩm hạnh cao quý của ngài, nhờ các hoạt động bất khả tư nghị của ngài, và vô lượng hóa thân của Guru Rinpoche, vô lượng hóa thân là các bậc khai mật tạng vương đã được sanh ra và tới thế giới này. So, people who have a karma to practice Vajrayana, in fact, there's a strong connection to Guru Rinpoche. We can say that, but of course sometimes people do not understand, so they don't accept that they have connections to Guru Rinpoche, even though there is a hidden sort of connection to Guru Rinpoche through the practice of Vajrayana, because Guru Rinpoche was the founder of Vajrayana on this earth. Anyway, Guru Rinpoche has a lot of compassion, a lot of wisdom to protect people from suffering, from obstacles, and from many bad things in this degeneration times. Tất cả những ai có kết nối duyên nghiệp với Kim Cương Thừa, họ đều có lòng tin và có kết nối duyên nghiệp mạnh mẽ với Đức Liên Hoa Xanh. Trên thực tế là như vậy, họ đều có kết nối duyên nghiệp mạnh mẽ với Đức Liên Hoa Xanh. Tuy nhiên, bởi vì chúng sinh là vô minh, nhiều người không hiểu và họ không chấp nhận hoặc họ không nhận ra rằng họ có kết nối duyên nghiệp rất sâu dày với Đức Liên Hoa Xanh. Nhưng trên thực tế là có những kết nối duyên nghiệp sâu dày và ẩn kín mà chúng ta không biết với Đức Liên Hoa Xanh, ở giữa những người đó với Đức Liên Hoa Xanh. Và thầy nói rằng trong truyền thống Kim Cương Thừa, Đức Liên Hoa Xanh chính là người là vị tổ và chính là người sáng lập nên, thiết lập nên truyền thống Kim Cương Thừa trên trái đất của chúng ta. Và nhờ trí tuệ của ngài, nhờ tâm đại bi của ngài mà Đức Liên Hoa Xanh đã che chở cho chúng sinh, đã che chở cho mọi người trên trái đất, và ngài đã che chở chúng sinh thoát khỏi đau khổ, thoát khỏi chướng nạn, và thoát khỏi tất cả những điều không may mắn trong thời đại ngũ thực trường ác thế này. Therefore, it is very important, and there's a lot of blessing, a lot of use if one
believes in Guru Rinpoche and pray to Guru Rinpoche. Vì vậy thầy nói rằng nếu như các bạn có lòng tin vào Đức Liên Hoa Xanh, nếu như các bạn thường xuyên cầu nguyện đến Đức Liên Hoa Xanh thì chắc chắn các bạn sẽ nhận được rất nhiều lực gia trì gia hộ và các bạn sẽ có được rất nhiều lợi lạc. Then Lama Sang had a lot of faith, devotion in Guru Rinpoche. Lama Sang put his devotion in Guru Rinpoche 100%, and Lama Sang relied on Guru Rinpoche entire his life. Of course, because of that, Lama Sang received many blessings from Guru Rinpoche and received many prophecies from Guru Rinpoche and many instructions from Guru Rinpoche. Lama Sang có lòng tin rất lớn lao với Đức Liên Hoa Xanh, có tâm chí thành chí tín vĩ đại đối với Đức Liên Hoa Xanh, và Lama Sang đã để tất cả tâm của ngài, để tất cả tâm chí thành chí tín của ngài đặt vào nơi Đức Liên Hoa Xanh tuyệt đối 100%, và Đức Lama Sang đã hoàn toàn quy y Đức Liên Hoa Xanh, hoàn toàn nương tựa nơi ngài một cách tuyệt đối, không hề phân biệt, không hề do dự suốt cả cuộc đời mình. Và chính nhờ vậy mà Lama Sang đã nhận được rất nhiều gia trì gia hộ từ Đức Liên Hoa Xanh, và ngài đã nhận được những tiên tri từ Đức Liên Hoa Xanh, và ngài đã nhận được giáo huấn từ Đức Liên Hoa Xanh. Lama Sang taught to his disciples repeatedly, saying that you should have the vision or to see me same as Guru Rinpoche. There's no no difference or no sort of distances between me and Guru Rinpoche, and therefore many of his Guru Yoga sarana, the visualization is to visualize about Guru Rinpoche, same as the essence of Lama Sang, but the appearances Guru Rinpoche. So some people, some student, some lamas requested Lama Sang to read Guru Yoga of him, and the external look same as you, like Lama Sang, and Lama Sang wasn't happy to hear that, because he said, I am same as Guru Rinpoche. You should see me as Guru Rinpoche. If you see me different from Guru Rinpoche, you are wrong. So, for those who are very faithful to Lama Sang, very close to Lama Sang, we should keep the vision, the understanding of Lama Sang is Guru Rinpoche. Lama Sang thường xuyên nhắc đi nhắc lại với các đệ tử của ngài là các đệ tử của ngài phải có những linh kiến hoặc phải nhìn thấy ngài như là Đức Liên Hoa Xanh, phải thấy rằng không có sự khác biệt nào giữa Lama Sang và Đức Liên Hoa Xanh, không có sự một chút khoảng cách nào giữa ngài và Đức Liên Hoa Xanh. Và trong các nghi quỹ như nghi quỹ Guru Yoga cũng tất cả mọi quán tưởng
đều phải tất cả mọi đệ tử đều phải quán tưởng Đức Liên Hoa Xanh, Đức Guru Rinpoche. Và về thực chất đó là Lama Sang nhưng trong hình tướng của Đức Liên Hoa Xanh. Và một số đệ tử hỏi Lama Sang là khi họ quán tưởng, khi họ tu Guru Yoga, họ có thể quán tưởng trực tiếp Lama Sang hay không. Thì Lama Sang dạy rằng ta và Đức Liên Hoa Xanh là một, Đức Guru Rinpoche là một. Nếu như các con thấy ta khác với Đức Liên Hoa Xanh thì đó là sai. Và tất cả những ai có lòng tin với Lama Sang, những ai thực sự gần gũi với Lama Sang trong tâm ý thì đều nhìn thấy và đều hiểu rằng Lama Sang và Đức Liên Hoa Xanh là một, bất khả phân. So therefore, it's important for us, for those who have a strong connection and very genuine devotion in Lama Sang, should see Lama Sang, same as Guru Rinpoche, same as Vajrapani, and same as Lalong Parji Dorje, and etc. Thầy nói rằng điều rất quan trọng đối với những ai có kết nối duyên nghiệp đặc biệt với Lama Sang, những ai có tâm trí thành, trí tín chân thật đối với Lama Sang, là những người đó phải nhìn thấy Lama Sang và Đức Liên Hoa Xanh là một. Phải nhìn thấy Lama Sang chính là Vajrapani, phải nhìn thấy Lama Sang chính là Lalong Parji Dorje và vân vân. Lama Sang was a master, a great master, who had a high super-sensible cognition, very high wisdom to see through the futures things. And when he was 21 years old, when he was in Samye monastery, the first Tibetan monastery in the history of Tibet, where Guru Rinpoche came and gave a lot of teachings, and where actually they found the source, very strong source of Tibetan Buddhism, and where they found the first group of Tibetan monks, and where they found these great translators to translate Buddhist teachings, all of the Buddhist teachings, collections of the Buddha into Tibetan language. Lama Sang là một vị Lama Sang là một vị đại đạo sư, và ngài có thần thông, có oai lực đặc biệt, và ngài có thể nhìn thấu suốt tương lai. Năm ngài 21 tuổi, Lama Sang đã đến tu viện Samye. Tu viện Samye là tu viện đầu tiên trong truyền thống Phật giáo Tây Tạng, và Đức Liên Hoa Xanh đã tới tu viện Samye và đã trao truyền rất nhiều giáo lý ở tu viện này, và ngài đã thiết lập nên truyền thống mật giáo Tây Tạng bắt đầu từ tu viện này. Và chính ở đây Đức Liên Hoa Xanh đã thiết lập nên một dòng truyền thừa của các vị tăng, một dòng truyền thừa của mật giáo Tây Tạng, gồm và một tăng đoàn của các vị tăng sĩ Tây Tạng. Và cũng ở đây ngài đã dạy ngài đã truyền những giáo lý vĩ đại của mật tông cho các đại đệ tử của mình. Và cũng chính ở đây ngài đã giáo dục và đào tạo một nhóm các đại dịch giả, những người đã dịch những bộ kinh của Phật giáo từ tiếng Phạn sang tiếng Tây Tạng.
he had this vision of this place called blazing charnel ground, or this pure land of wrathful deities. And he had many visions in this dream. Oh, it's not really dream, but it happened when he was sleeping. In his dreams, not really dreams, it's a vision, but it looks like a dream because he was sleeping. But then he went to this blazing Pure Land, and had many visions of different deities, different wrathful deities and peaceful deities, and he even had visions of great masters and protectors. And then he had also a vision of Ekachati, and Ekachati gave him many prophecies. And then after few months of this vision, he wrote down those visions, what he saw, what he received, the things or information from Ekachati. And in this information, we call it prophecy. In these prophecies, it mentioned many things, what will happen in Tibet. And many of them came true, alive. It mentioned, for example, Dodrupchen Rinpoche. One of the Dodrupchen Rinpoches passed away in the prison, in the jail. It mentioned that. And also it mentioned the earthquake that happened in Tibet, nearby Chindu, maybe some years ago. Died 200,000 people, mentioned that one. And many other things, many other information, they came true alive. So, therefore, I said Lama Sang had a super sensible cognition. Lama Sang was a Lama who was able to see through the future. Thầy nói rằng Lama Sang đã có linh kiến về mộ địa hay là núi rực lửa hay là mộ địa rực sáng. Đó chính là một cõi thịnh độ của các vị bổn tôn phẫn nộ. Và Lama Sang đã có cái linh kiến đó trong một giấc mơ của ngài. Thầy nói rằng cũng không hẳn gọi đây là giấc mơ, bởi vì là Lama Sang thì không, đó không phải là giấc mơ mà thực sự là linh kiến, nhưng mà bởi vì nó xảy ra trong khi ngài đang ngủ cho nên mình gọi là giấc mơ. Và thầy nói rằng Lama Sang đã tới đó, tức là tới mộ địa rực sáng, và tức là cũng là một cõi thịnh độ, và ngài gặp các vị bổn tôn phẫn nộ, ngài gặp ở đó các vị bổn tôn an bình, và ở đó ngài cũng gặp các vị hộ pháp, các vị đại đạo sư. Và ở đó ngài đã có linh kiến được diện kiến đức Ekachati là hộ pháp của dòng Longchen Nyingthig, và ngài Ekachati đã ban cho ngài những tiên tri, và trong những tiên tri này và sau đó một vài tháng thì ngài lại có linh kiến về các bậc bổn tôn phẫn nộ, và ngài cũng nhìn thấy đức Ekachati một lần nữa, và đức Ekachati ban cho ngài những lời tiên tri, và trong những lời tiên tri đó thì đức Ekachati đã cho Lama Sang biết về rất nhiều các sự kiện quan trọng trong lịch sử của Tây Tạng trong tương lai. Ví dụ như đức Ekachati đã cho Lama Sang biết về ngài một cái hóa thân của ngài, của tổ Longchen, hóa thân mà đã chết ở trong tù.
hoặc là ngài Ekasati có nói về nạn động đất ở Tây Tạng cách đây mấy năm ở gần cái vùng Chandu là vùng thành đô của Trung Quốc, cửa ngõ đi vào Tây Tạng. Và trong cái vụ động đất đấy thì có hơn 200 người Tây Tạng bị chết. Và ngài Ekasati còn hạ ban cho Lama Sang nhiều tiên tri khác, và tất cả những tiên tri đó sau này đều trở thành sự thật. Như vậy các bạn thấy là Lama Sang có một cái năng lực thấu thị vĩ đại, và ngài có thể biết được rất nhiều điều trong tương lai. Lama Sang had been to present few times, 3 times I think. The last one he spent more than 3 years in there, and then during that time when he was in the prison, he had many visions, and he said many things that later they became prophecies. And he always talked about that he will build monastery, and he will establish the Kesar opera, and also many things. So therefore, really, Lama Sang was very smart. Not only smart, but had a lot of wisdom. Và Lama Sang đã từng vào tù 3 lần. Lần cuối cùng Lama Sang ở trong tù hơn 3 năm. Và trong cái thời gian mà Lama Sang ở trong tù, ngài có rất nhiều linh kiến, và ngài nói rất nhiều điều có giá trị như tiên tri, mà sau này những điều Lama Sang nói đều trở thành sự thật. Và Lama Sang đã nói rằng ngài sẽ xây dựng một tu viện, và đó chính là tu viện bây giờ. Và ngài đã nói rất nhiều về những cái quỹ như quỹ Gesa vân vân. Như vậy chúng ta thấy rằng Lama Sang thực sự có năng lực vĩ đại, và ngài có năng lực thấu thị rất kỳ diệu. So recently, I wrote a biography of Lama Sang, and this will probably be translated into English and into Vietnamese, and you can find many interesting stories of Lama Sang. And I mentioned his supernormal cognitive power in that book, and was fearless, not only a smart person, but he was fearless. He was fearless for Dharma. He was willing to exchange his life for Dharma, something like that. Yeah, really very famous, being a very strong person. Thầy nói rằng vừa rồi thầy có viết một cuốn sách về cuộc đời của Lama Sang, và cuốn sách này sắp tới sẽ được dịch sang tiếng Anh và tiếng Việt, và các bạn sẽ tìm thấy trong cuốn sách đấy nhiều câu chuyện về cuộc đời của Lama Sang. Và trong cuốn sách đấy thầy cũng viết về những cái năng lực về thần thông và những cái năng lực tâm linh kỳ diệu của Lama Sang. Và có thể nói rằng Lama Sang là một bậc đại vô ý. Ngài là một bậc đại vô ý vì pháp thuật, có nghĩa là Lama Sang sẵn sàng đánh đổi cuộc đời mình vì pháp, sẵn sàng trả giá cuộc đời mình để có được pháp. Và thầy nói rằng Lama Sang là một cá tính rất mạnh mẽ và là một con người rất mạnh mẽ. Lama Sang, one of the very interesting part was Lama Sang. Lama Sang said when he will take departure from this earth to that
blazing land. In that vision that I mentioned, that vision, he mentioned when he dies, the time for him to die. He wrote that when he was 21 years old, and he said, "I will die when I am 76 years old." Lama Sang đã viết, đã nói về việc ngài ra đi, từ bỏ cái cõi của chúng ta như thế nào, để ngài ra đi từ bỏ cõi của chúng ta để tới vùng đất rực cháy, vùng đất rực sáng, màu địa rực sáng như thế nào. Ngài đã có một cái linh kiến như thầy nói là về cõi tịnh độ rực sáng, và ngài đã nói rằng khi mà ngài ra đi thì lúc đó là ngài biết chuyện đó lúc mà ngài 21 tuổi, và ngài nói rằng ngài sẽ ra đi lúc ngài 76 tuổi. And exactly that happened. So that makes him very special, I think, because of course most people do not know, and most lamas do not know when really they pass away. So that's a problem, right? Thầy nói rằng và cái điều Lama Sang nói đã xảy ra hoàn toàn chính xác, và thầy nói rằng điều đó rất là quan trọng và rất đặc biệt, bởi vì cũng có nhiều vị thầy chẳng biết thế nào mình chết và cũng không biết chết như thế nào. Another important information about Lama Sang, not only from him but from other lamas, other great masters like the first Longchen and the fourth Dzogchen Rinpoche, and many great masters who were only second to Guru Rinpoche, very important lamas, mentioned that Lama Sang was very powerful, very powerful. So whoever has any connection, good connection, maybe bad connection too, but like direct connections and indirect connections, will be lead to the Bayadara's land. Thầy nói rằng có nhiều vị có một điều có rất nhiều câu chuyện quan trọng về cuộc đời của Lama Sang. Các vị đại đạo sư có kể rất nhiều về Lama Sang, như là tổ Đôi Longchen hoặc là ngài Longchen đệ tứ, và thầy nói rằng các ngài nói là Lama Sang là một vị đại đạo sư. Con xin lỗi thầy nói rằng các vị thầy này như là tổ Đôi Longchen hoặc là tổ Longchen đời thứ tư, các ngài là những bậc đại đạo sư và các ngài là thứ hai sau Đức Liên Hoa Xanh, và các ngài đã có những tiên tri hoặc là có những lời tán thán rất cao về Lama Sang. Các ngài nói rằng Lama Sang là một bậc thầy vô cùng vĩ đại, và bất cứ một ai mà có kết nối họ duyên nghiệp với Lama Sang, dù là kết nối tốt hay là kết nối không tốt, thiện hay ác, và trực tiếp hay là gián tiếp, thì tất cả những người đó đều sẽ được ngài dẫn về cõi tịnh độ Vidyatara. So that gives me, for example, a lot of confidence, because we at least have a good connection with Lama Sang. So therefore, there's a great opportunity for me, personally thinking, when leave this world, maybe there's a better place to go. So I think I'm very confident. Thầy nói rằng là điều này là một cái điều rất là tốt, rất là tốt, là thậm chí là cho thầy
là bởi vì thầy nói rằng là như vậy thì thầy cũng có rất nhiều hy vọng, bởi vì thầy có kết nối duyên nghiệp tốt với Lama Sang, cho nên thầy sẽ rất có nhiều hy vọng là khi mà thầy rời bỏ thế giới này, thầy biết là thầy có thể đi đâu. Đến thế giới tốt hơn, thế giới tốt hơn, nơi trốn tốt hơn. So I think, I think we all, as a disciple or followers, or at least we have some connection to Lama Sang, because we have believing in Lama Sang and we practice of his teachings. So that gives us a lot of positive opportunity, and there will be a good opportunity for us to follow him. Thầy nói rằng bởi vì là chúng ta, tất cả chúng ta đều là hoặc là đệ tử của Lama Sang, hoặc là chúng ta cũng có kết nối duyên nghiệp với Lama Sang, hoặc là chúng ta có lòng tin vào Lama Sang, chúng ta cũng tu những pháp vì các tục điển của Lama Sang, chúng ta tu hoặc là chúng ta học những giáo huấn của ngài, làm theo giáo huấn của ngài. Vì vậy tất cả chúng ta đều có hy vọng và sẽ đều có các cơ hội để mình có thể đến những nơi tốt tốt lành nhờ cái kết nối duyên nghiệp đó và nhờ những công đức đó. Then the one of the essential part of Lama Sang's teachings is to cut attachment, to cut our own attachment to the self and to the things in this life. He repeatedly mentioned or requested to the people, to the student of him, to do that. Thầy nói rằng một trong những cái phần quan trọng, phần cốt tủy trong giáo huấn của Lama Sang, đó là ngài luôn luôn dạy đệ tử rằng cần phải cắt đứt tham luyến, cắt đứt bám chấp, cắt đứt tham luyến bám chấp vào cái ngã, cắt đứt tham luyến bám chấp vào mọi thứ trong thế giới này. Và ngài liên tục nhắc đi và nhắc lại với tất cả mọi người, với tất cả mọi đệ tử của mình về việc cần thiết để cắt đứt tham luyến vào cái ngã và vào cái thế giới trần tục này. Because he was like that, actually, what he said. He practiced a lot for training his mind, for eliminating his attachment to the things in his life. Therefore, I think somehow he lived very simple and very humble, really. Even though he was maybe very wild and very strange to the people who are not very familiar to him, to the people who grew up in the society like US. Lama Sang surprised people by his unpredictable actions, conduct. But sometimes Lama Sang asked for money directly and maybe say more. And maybe say one more. Something like that. And then, but Lama Sang never really spent money, very little, but not big money at all for himself. Thầy nói rằng Lama Sang nói như vậy và Lama Sang đòi hỏi mọi người đòi hỏi các đệ tử mình như vậy, vì chính bản thân ngài đã tu hành rất là nhiều, chính bản thân ngài đã hết sức nỗ lực để tu luyện tâm của mình,
để cắt đứt những tham luyến với cái ngã, cắt đứt tất cả những tham luyến với vạn pháp ở trong thế gian này. Và thầy nói rằng chính Lama Sang đã sống một cuộc đời rất khiêm tốn và rất giản dị. Có thể nhiều người thấy rằng các hành vi của Lama Sang nó hơi kỳ cục, điên khùng, kỳ cục và hơi khó hiểu. Nhưng mà đặc biệt là đối với những người mà không quen với Ngài, không hiểu Ngài, ví dụ như là ở xã hội Mỹ chẳng hạn, Ngài ở Mỹ Ngài đã làm cho rất nhiều người bị sốc, bị kinh ngạc vì những hành vi gọi là trí tuệ điên của Ngài, và những hành vi của Ngài thường là không thể đoán trước được. Vì vậy cho nên mọi người cũng có thể rất kinh ngạc. Và thầy nói rằng có nhiều ví dụ chẳng hạn như là Lama Sang có thể đột ngột xin tiền một ai đó hoặc đề nghị một ai đó đưa tiền cho Ngài, rồi xong Ngài lại còn đòi nhiều hơn nữa, xong rồi còn đòi nhiều hơn nữa, vân vân. Và thầy nói rằng Lama Sang thực sự trên thực tế Ngài sống rất khiêm cung giản dị và Ngài tiêu rất ít tiền cho chính bản thân mình. There are some degrees or levels of treasure reelers. Some of them called crazy treasure reeler. We call Lama Sang crazy wisdom Lama. Really, we call him like that because he has no fear. He was very fearless person. Most lamas, right? If we think ourselves a very good Dharma practitioner, but inside the mind there are a lot of fear and a lot of hope and this and that. So many distractions going on in the mind. But Lama Sang was very free, completely free. He did not, or he was not worried for anything. So we call him crazy wisdom master. And then because of his crazy wisdom, it shocked some people and upset some people. But most people, maybe 97, 98% of the disciples of Lama Sang kept very good connection, were able to keep the Samaya connection. So there's still peoples of Lama Sang in the US and other countries. They still are very faithful and very appreciated Lama Sang's kindness and Lama Sang's unpredictable actions as well. Thầy nói rằng trên thực tế có nhiều cấp độ khác nhau của các vị khai mật tạng, và Lama Sang là một bậc khai mật tạng trí tuệ điên. Chúng tôi gọi Lama Sang là đạo sư trí tuệ điên về những hành động trí tuệ điên của Ngài. Lama Sang không biết đến sợ hãi. Có thể nói rằng Ngài hoàn toàn không biết đến sự sợ hãi. Thầy nói rằng có rất nhiều vị thầy mặc dầu họ cho rằng họ là những hành giả tốt, nhưng mà thực ra trong tâm của họ còn rất nhiều sợ hãi và còn rất nhiều hy vọng. Nhưng mà Lama Sang thì không như vậy. Thầy nói là những người đó còn rất nhiều sợ hãi và nhiều hy vọng xảy ra trong tâm của họ. Nhưng mà Lama Sang thì không phải như vậy. Lama Sang là tuyệt đối tự do. Ngài hoàn toàn tự do, thoát khỏi tất cả mọi sợ hãi, mọi lo lắng. Và thầy nói rằng Lama Sang được gọi là đạo sư trí tuệ điên, và những hành động trí tuệ điên của Ngài làm cho nhiều người bị sốc, kinh ngạc và thậm chí là buồn phiền. Nhưng mà các đệ tử của Ngài, có rất nhiều các đệ tử của Ngài cho tới nay vẫn giữ được Samaya với Lama Sang, vẫn giữ được lòng tin, tâm trí thành, trí tín rất tốt với Lama Sang. Và thầy nói rằng Lama Sang rất nhiều người vẫn thực sự có lòng tri ân sâu sắc đối với tâm từ bi của Lama Sang,
và đối với những hành động trí tuệ điên của Lama Sang, những hành động hoàn toàn không thể có thể ngờ trước được, không thể dự đoán trước được. Lama Sang never had his personal bank account. Bank account. Yeah, that's true. And then when he passed away, we went through his stuff and we found many paper napkins from US and many plastic bowls from plastic plates and bowl and cups from US. That's about it, really. Not much. He lived very simple, very humble way. And then Lama Sang did not leave any money behind. No cash. He spent everything for the monastery and for charity. And then yeah, that's how he lived. And we kept exactly the same way of his room still, you can see. And he lived very simple, just one room and a lot of pictures on the wall, and that's it. Thầy nói rằng Lama Sang thực sự là bao giờ cũng là người mà gọi là không có xu dính túi, ngài không sống một cuộc đời rất là giản dị, thực sự rất là giản dị. Ngài dùng và tiêu rất là ít tiền cho bản thân mình. Thầy nói là khi mà Lama Sang viên tịch thì ngài và mọi người tới phòng của ngài và xem những đồ đạc của Lama Sang thì thấy là trong phòng có rất nhiều những cái túi ni lông hoặc là những cái cốc ấy, bằng nhựa vân vân, mà những cái đó là ở từ Mỹ về. Và có thể nói rằng Lama Sang sống rất là giản dị, rất là đơn giản, và ngài khi ra đi ngài không có để lại, hầu như không có để lại tiền bạc gì hết, vì tất cả tiền bạc có được Lama Sang đều chuyển cho tu viện hoặc là dùng để bố thí giúp người nghèo. Và thầy nói rằng nếu các bạn đến cái phòng của Lama Sang ở bên tu viện á, thì các bạn cũng thấy rằng căn phòng mà Lama Sang ở rất là đơn sơ, và mọi thứ đồ đạc ở trong phòng cũng rất là đơn sơ, và trên tường treo các bức tranh cũng rất là đơn sơ. Tóm lại là cuộc sống của Lama Sang là như vậy. So that Lama Sang used to bring a lot of toilet paper from US. Có thể nói rằng là Lama Sang mang rất là nhiều giấy toilet từ Mỹ về. Which people didn't understand, and the students in the US always criticize Lama Sang. Oh yeah, why you need so many of this toilet paper? Rất là nhiều đệ tử của Lama Sang, mọi người ở Mỹ không hiểu là tại sao Lama Sang mang về Mỹ nhiều giấy toilet như vậy, và mọi người còn phê phán phàn nàn Lama Sang là tại sao mà Lama Sang lại mang nhiều cái giấy toilet như vậy, mang về Mỹ rồi chở đi khắp nơi nữa. Lama Sang knew that the toilet paper, the quality is different. It's much better from US because of that. When he came to Vietnam, he didn't buy any toilet paper. Phải trả lời rằng là vì cái phẩm chất của cái giấy toilet ở mọi nơi ở Mỹ hay là Tây Tạng Việt Nam là khác nhau. Thầy nói rằng ví dụ như là ở Mỹ thì cái chất lượng nó rất là tốt, và thầy bảo là có lẽ lý do đó nên khi đến Việt Nam là Lama Sang không mua giấy toilet ở Việt Nam. Maybe at that time we didn't have toilet paper. Tôi nói là có lẽ lúc Lama Sang đến Việt Nam lúc đó chưa có giấy toilet, hoặc là có cái rất tệ. So that was, I think, a very special quality of Lama Sang, how he lived a very simple way, a very humble way, very little attachment. Because nowadays lamas and masters, right, from different traditions, and recently in China, one abbot of a monastery in the Chinese tradition, Chinese Buddhist tradition, the government found 300 million in his account, personal account, bank account, and something like that. Really, a lot. People
monks and nuns, and especially Rinpoches and Kambos, Geshis, they sip. Their saving is very big, very big. Which, of course, I live very differently from Lama Sang. I live like a king, very rich person. But one part I study of Lama Sang is, other than what is necessary, I will not keep anything for myself. I'm doing that. So, so I do what exactly Lama Sang did, how he spent his offerings, his money, and his things. So therefore, I'm doing exactly the same way as Lama Sang did. Thầy nói rằng như vậy chúng ta thấy rằng Lama Sang có những phẩm tính rất đặc biệt. Ngài rất khiêm tốn, rất giản dị, đơn sơ và hoàn toàn không có những cái tham luyến. Và thầy nói rằng thầy cần phải nói như vậy vì hiện nay có nhiều vị Lama, có nhiều vị thầy ở các tu viện, ở những truyền thống Phật giáo khác nhau không làm được như vậy. Và như là ngay vừa gần đây thôi thì ở Trung Quốc người ta đã tìm thấy là trong tài khoản của một vị trụ trì của một chùa, của một tu viện 300 triệu nhân dân tệ. Và thầy nói rằng ngoài ra thì cũng có, hiện nay cũng vậy thôi, có rất nhiều vị tăng, vị ni, khenpo vân vân, các cái tài khoản tiết kiệm của họ, sổ tiết kiệm của họ là con số cực kỳ lớn. Và thầy nói rằng thầy thì sống rất là khác với Lama Sang, tức là phong cách của thầy giống như là ông vua, một cái người rất là giàu có. Tuy nhiên thầy nói rằng thầy đã cố gắng và làm theo chính xác hoàn toàn cách tiêu tiền và sử dụng đồ đạc giống như là Lama Sang. Thầy làm chính xác giống như Lama Sang, cách tiêu tiền, cách sử dụng tiền, và thầy không giữ cái gì cho riêng bản thân mình cả. So many of you are here much younger than I am. When you hear Hunkar Rinpoche dies, there is no money in his personal money. For sure. Thì bảo là bây giờ ở đây có nhiều bạn trẻ nữa, thì các bạn còn sống cho đến khi thầy Văng Hà, đúng không? Thầy viên tịch thì thầy nói rằng là các bạn thử kiểm tra xem là đến khi mà Hunkar Rinpoche viên tịch, xem là trong tài khoản, trong túi ngài có tiền hay không, thì sẽ thấy rằng ngài nói thật hay không. Ngài không giữ gì cho mình cả. Because it's very important, because I taught the other days that Dharma people can destroy Dharma, really. Dharma is destroyed by its own people. And attachment, desire, right? Desire for material things is most dangerous thing to Dharma. That can really kill Dharma. So therefore, a person like me, who has some responsibilities to teach people, to preserve Buddhism, to develop activities of Buddhism, should be humble as much as possible. Should be little attachment as possible. Because when we are crazy about things and keeping everything, whatever we get, and save money or things keep there, and that's very bad. I understand that. Thầy nói rằng điều đó rất là quan trọng. Thầy cần phải nói như vậy bởi vì điều đó rất là quan trọng. Như mà trước thầy đã nói với chúng ta, chính những người tu là những người sau này sẽ hủy diệt giáo pháp của Phật, và giáo pháp của Phật bị hủy diệt bởi chính những người con của Phật, chứ không phải ai khác. Và lý do tại sao mà họ hủy diệt giáo pháp của Đức Phật là bởi vì do tâm tham lam, bởi vì do quá nhiều tham luyến đối với của cải vật chất. Và thầy nói rằng tâm tham luyến đối với của cải vật chất chính là cái hiểm họa lớn nhất, và nó có thể làm chúng ta sau này biến thành người hủy hoại giáo pháp.
Vì vậy thầy nói rằng những người như là thầy, những người mà chịu trách nhiệm truyền pháp cho những thế hệ khác, những người có trách nhiệm dạy pháp cho mọi người, càng phải hết sức cẩn thận về vấn đề này. Cần phải thầy và những vị thầy khác có trọng trách phải giữ gìn truyền thống của Phật pháp, phải phát triển việc hoằng pháp, và phải phát triển giáo lý của Đức Phật ở khắp mọi nơi trên thế giới. Những người như vậy phải hết sức khiêm tốn, càng khiêm tốn càng tốt. Những người như vậy phải hết sức giản dị, càng giản dị càng tốt. Phải hết sức thiểu dục tri túc, có ít tham luyến với của cải vật chất, càng cố gắng ít tham luyến càng tốt. Vì vậy thầy nói rằng khi mà chúng ta nuôi dưỡng lòng tham luyến với của cải vật chất, thì những cái này sẽ làm cho chúng ta trở nên điên đảo, tâm của chúng ta trở nên điên đảo. Vì vậy nếu như chúng ta là người tu mà lúc nào cũng nghĩ đến chuyện giữ tiền, lúc nào cũng nghĩ đến chuyện làm sao cho cái túi tiền của mình càng ngày càng đầy nặng hơn, thì điều đó là điều không nên. This world is one of the desire realms in samsara. So therefore, wherever there are people, we need some things to survive. To run a monastery wherever, even though in Tibet, which is very remote place, very simple compared to other places, but still there are a lot of expenses to keep things going on, to keep the activities, dharma activities. So for that reason, I am receiving, I am taking offerings from people our way, but they are not being in a bank very silently, but they are doing the job. The money is used on the purpose. The donations, all the donations, sometimes we spend more than we get. That's true, really. So, so as you see, you have seen, many people have seen the activities and the things over there in the monastery. There are many things you may not see because you are there just shorter time, and you may see the activity of the monlam. That's not only the activity in the monastery, but there are hundreds of activities. And we do a lot of charity work because Tibet is a poor place, and a lot of Tibetan people need things for living. And so therefore I use things that I receive from people, and on a purpose, never kept somewhere in my house. Thầy nói rằng là cái thế giới của chúng ta hay là cái cõi người của chúng ta là nằm trong cõi dục giới, và vì cõi người của chúng ta nằm trong cõi dục giới, cho nên con người ở đây vẫn phải cần những cái tiện nghi vật chất tối thiểu nào đó để có thể sống còn, để có thể tồn tại. Thì cũng như vậy, đối với tu viện Lung Ngôn, thì để mà có thể tu viện mà có thể hoạt động, thì thực sự mặc dầu là tu viện ở một nơi rất là xa xăm, và ở đó thì nói chung là người dân Tây Tạng sống rất là khiêm tốn và giản dị, nhưng mà những cái chi phí đối với tu viện để có thể duy trì được tất cả mọi hoạt động của tu viện thì cái chi phí đó cũng rất là lớn. Và chính vì những cái chi để mà tất cả các hoạt động thật sự đấy để có thể thực hiện được chi phí rất là lớn.
Và chính vì lý do đó mà tu viện liên tục nhận được và chấp nhận cúng dường từ Phật tử và từ tất cả nhiều nguồn khác nhau. Tuy nhiên thầy muốn các bạn biết rằng tất cả những cúng dường mà các bạn gửi đến tu viện đều được tu viện sử dụng tất cả vào việc phục sự vào tất cả các vật sự cần thiết. Và thầy nói rằng mặc dù là các bạn đến tu viện và chúng ta thấy lễ hội, ví dụ như lễ hội Môn Lam chẳng hạn, đó là một trong những hoạt động của tu viện, thì chúng ta cũng thấy rằng lễ hội Môn Lam sự chi phí rất là lớn. Tuy nhiên đó chỉ là một hoạt động thôi, còn rất nhiều hoạt động khác của tu viện cũng đòi hỏi chi phí, và chúng ta không thể đếm được và không thể thấy hết được tất cả các hoạt động mà tu viện đã thực hiện và đòi hỏi chi phí lớn lao như thế nào. Và trên thực tế nhiều khi tu viện đã bỏ ra tiền nhiều hơn là cái số tiền tu viện nhận được từ cúng dường của các Phật tử. Và cũng như vậy, trong tất cả các hoạt động này, thầy giữ một nguyên tắc là tất cả mọi cúng dường của mọi người gửi đến tu viện và cúng dường cho riêng cá nhân thầy đều chuyển cho tu viện và dùng để thực hiện các thiện hạnh của tu viện, kể cả công việc bố thí. Ví dụ như ở Tây Tạng có rất nhiều người dân nghèo, và những người dân Tây Tạng này cần những cái nhu yếu phẩm tối thiểu để duy trì cuộc sống của họ, để tu viện luôn luôn thực hiện cái việc bố thí để giúp đỡ cho họ. Vì vậy thầy nói rằng chúng ta có thể yên tâm rằng tất cả những cúng dường của chúng ta cũng như là từ các nơi khác đều được sử dụng đúng mục đích. Somehow, maybe I am talking about my personal maybe life a little too much, but maybe it's okay. Somehow I feel I'm very lucky that many things related to me, or many things that important of my life is taken care of others, by others. For example, my health is still good. I don't have to spend so much money to take care of my health yet. But also, I have some problem with the knee. I have bad knee. So I get some treatment for my knee in the US, and some like visiting some doctors every time I go to US. There are some causes, of course expenses, but that's taken care by my friend in the US. And then we try to eat very simple, because we are not we are vegetarian at my place. Everyone eats vegetarian food, which reduces a lot of expenses. And the people over there, they gave me butter, cheese, milk, yogurt. Mostly they make offering, so I don't have to spend my own money to buy those, very little. And then the only thing we spend money for is to buy some vegetables there. And including me, all the attendants there, we have around 15 people. That's probably 15 people at my place. We spend less than $2,000 a year for the food. So we don't spend too much, really. We don't spend too much, because we eat very simple, very, very, very simple things. Thầy nói rằng khi mà thầy nói về chia sẻ với chúng ta những chuyện rất là riêng về một đời của mình, thì đôi lúc thầy nói cũng hơi dài một chút, nhưng mà hy vọng là chúng ta sẽ lắng nghe. Và thầy nói rằng tất cả thầy có cái may mắn là tất cả những cái gì mà có liên quan đến nhu cầu của cá nhân thầy thì đều được các bạn bè và đệ tử chăm sóc. Hiện giờ thì sức khỏe của thầy còn tốt, thành ra cũng không cần phải tiêu tốn tiền bạc với chuyện đó. Và thầy chỉ có một cái khó khăn nhỏ về sức khỏe là cái khớp gối của thầy không được tốt lắm. Và khi thầy ở Mỹ thì các đệ tử hay là bạn bè của thầy đã chăm sóc thầy rất là kỹ.
và đã mời bác sĩ đến để chăm lo cho thầy. Và ở đó những cái việc đó cũng chi phí khá nhiều nhưng mọi người đều lo cho thầy hết. Và thầy nói rằng còn ở Tây Tạng ấy cũng như ở tu viện thì việc ăn uống cũng rất là đơn giản. Và thực ra thầy và chư tăng chư ni hoặc mọi người đều cố gắng là cái việc làm sao cho việc ăn uống hết sức đơn giản và mọi người đều ăn chay. Bởi vì thứ nhất là ăn chay là tốt, chúng ta cũng biết rồi, nhưng mà ngoài ra còn có một cái lợi lạc nữa là ăn chay thì giảm được chi phí. Và thầy nói rằng khi mà ở trong tu viện á, hàng ngày thì mọi người cho thầy ăn trà này, rồi sữa này, rồi yogurt vân vân. Thì thầy nói rằng những cái thức ăn đó không có mắc, chi phí không có lớn và mọi người cũng dừng nữa, thành hầu như thầy không phải chi phí gì hết. Và vì vậy cho nên là thầy và 15 thị giả của thầy ạ, chi phí một năm chỉ là 2.000 đô cho tất cả thực phẩm của mọi người trong một năm. Và thầy nói là như vậy là thực sự chi phí rất là đơn sơ và rất là tiết kiệm. This morning we were joking. This time on this trip, we drink a lot of coffee, and it's a Starbucks coffee. so we spend more money, right, on this trip than we spend money like 1 month in Tibet. Just for coffee, right? Chẳng hạn như sáng nay thầy có đùa mọi người là trong cái chuyến đi này thì thấy là mọi người uống cà phê rất là nhiều, mà cà phê sang tức là cà phê Starbucks, và cái số tiền cà phê Starbucks đó mà tiêu tốn trong chuyến đi này nó còn lớn hơn là thậm chí là thực phẩm của mọi người ở tu viện trong một tháng. So that's about me and Lama Sang, and we one of the main activities of Lama Sang, main project of Lama Sang is the monastery, and not only the physical monastery, the constructions, but the sangha. That's very important, of course, for Lama Sang, but not only that, but it's very important for at least for that area, for those people who have good connections. The Sangha, in our Sangha, means the monks, nuns, yogis, are, I think, on the correct path. They try to be a real Dharma people, even though sometimes they fail because not able to, because sometimes mental distractions are so powerful, sometimes people cannot control. But most times we try very hard to be a real monk, to be a real nun, to be real yogi. What makes a real of this means we have to try practice exactly what is taught. So studies, or these three things, right? Yeah. Learning, hearing, learning, meditating. Yeah, we try to do those principal things of a life of a monk or the sangha. Như vậy thầy nói rằng thầy đã kể chúng ta đôi chút về Lama Sang và về bản thân thầy, và bây giờ thầy muốn nói thêm cho chúng ta về một cái công trình của Lama Sang, đó là tu viện Longchen. Thầy nói rằng khi mà nói về tu viện Longchen thì thầy không chỉ nói về phần vật chất, tức là về phần xây dựng, mà chủ yếu là thầy muốn nói về tăng giả ở đây. Tăng giả là rất quan trọng và tu viện là rất quan trọng với Lama Sang. Và thầy nói rằng nó cũng quan trọng với tất cả những ai, những người dân ở trong, ít ra là những người dân trong vùng Vô Lấp, và với tất cả những ai có kết nối duyên nghiệp đặc biệt với tu viện. Thầy nói rằng các chư tăng, chư ni và chư yogi
của tu viện, đó chính là tăng già. Và các vị tăng ni và yogi của tu viện hiện nay đang tu tập và đang trên con đường tu đúng đắn. Họ thực sự cố gắng để trở thành những hành giả tốt. Mặc dầu đôi khi họ cũng có sai sót, đôi khi cũng có lầm lạc khi mà phiền não nổi lên và họ không kiểm soát được tâm mình. Tuy nhiên về căn bản thầy có thể nói rằng chư tăng, chư ni và chư yogi của tu viện đang tu tập tốt và họ đang trên con đường tu đúng đắn. Thầy nói rằng họ đang cố gắng để hành trì theo đúng giáo huấn mà mình được truyền dạy. Họ đang thực sự nỗ lực văn tư tu và thực sự cố gắng làm tốt những gì mà họ cần phải làm. We try not to get distracted by material things as much as possible. This is our goal. I always teach these things because, of course, everyone knows, and I specifically understand what is dangerous to Buddhism, to our own tradition. So therefore, being a monk, the responsibility is to not destroy. Even we cannot, or we are not able to develop, we shouldn't destroy. So therefore, we understand this principle thing, and we try very hard to be a good Dharma follower, a good monk, good nun, good yogi. Try to follow exactly what is taught by Buddha, by Guru Rinpoche, what is the instructions given by one's own kind teachers, and then to go through entire this life to do the same thing, to make more sort of improvement on this path. Thầy nói rằng trong tu viện chư tăng, hay chư ni và chư yogi trong tu viện thực sự cố gắng và rất là cố gắng để không bị phân tâm, không bị lôi cuốn bởi vật chất, đó chính là cái đích, đó chính là cái mục tiêu mà tu viện đặt ra. Và thầy luôn luôn dạy chư tăng và chư ni, chư yogi về điều này. Và thầy nói rằng mọi người đều hiểu là những cái tham luyến đối với tiện nghi vật chất là vô cùng nguy hiểm đối với truyền thống Phật giáo của chúng ta. Khi một người là tăng hoặc là ni, là một người xuất gia, một tu sĩ, thì người đó nếu như không đóng góp để phát triển được truyền thống Phật giáo thì ít nhất là phải cố gắng để không đóng góp vào việc hủy diệt truyền thống Phật giáo. Vì vậy thầy nói rằng điều rất quan trọng là một vị tăng, một vị ni, một người tu phải hiểu như vậy, phải hết sức cố gắng để tránh để cho tâm mình bị lôi cuốn vào tham luyến đối với cuộc cải vật chất, và bản thân mình sẽ trở thành người đóng góp vào việc hủy hoại giáo pháp của Đức Phật. Và thầy nói rằng ở tu viện mọi người chư tăng, chư ni và chư yogi thực sự chân thật tu hành và cố gắng làm theo chính xác những gì đã được truyền dạy, những gì Đức Phật truyền dạy, những gì Đức Liên Hoa Xanh truyền dạy và những gì Đức Bổn Sư của họ truyền dạy. Cố gắng sống một cuộc đời trong sạch suốt cả một cuộc đời, và đó là điều rất quan trọng. Okay. So now we can take a break, yeah? For lunch, I mean. Thầy nói là bây giờ chúng ta giải lao ở đây và ăn trưa. Oh, this one more. Okay. Oh, sorry. Okay. Còn cái này nữa. I will do that now. Smoke offering.
to make you very good smell, okay? Làm phun khói bây giờ để chúng ta có cái hương thơm. My main teacher, and not only my teacher but also your teacher. Many of you have, maybe not many, but some of you have met Lama Sang and have received teachings from him directly. And as a disciple, the story, the conduct of the Guru is an example to study, to learn from, to think of, and to fix one's mistakes, one's bad conduct. Thầy nói rằng lý do mà thầy nói về Lama Sang rất nhiều với chúng ta là bởi vì Lama Sang là vị đạo sư chính của thầy, và Lama Sang cũng là vị thầy gốc của nhiều người ở đây. Nhiều người trong chúng ta, một số người trong chúng ta đã thọ nhận giáo lý của Lama Sang và là đệ tử của Lama Sang. Và thầy nói rằng là đệ tử của một bậc thầy, của một vị guru, thì vị guru đó, những hành vi của vị guru đó, đạo hạnh của vị thầy đó chính là tấm gương để cho chúng ta học tập, là tấm gương để chúng ta noi theo, là tấm gương để chúng ta có thể nhìn vào đó và sửa những cái sai sót, sửa những hành vi của mình. For those who saw Lama Sang a short time when he was being wrathful, then you always think Lama Sang is a very wrathful person. But in fact, he was not like that. He did not have any hatreds at all, no hatreds. He was very patient and very kind, very, very kind. He did not have any motivation to harm, to attack anyone actually, because in fact he gave up and of his hatreds, and he was very nice to his enemies who were very harmful to himself, beat him, criticized him, put him in the prison. But when he returned into the society, he made friends with them again. He gave a lot of gifts to them, and see, he really showed his mental capacity, how patient he was. And so I always think that part of Lama Sang a lot. Thầy nói rằng có nhiều người trong số các bạn đã có may mắn được gặp Lama Sang một quãng thời gian rất ngắn, và tuy nhiên thầy nói rằng trong cái suy nghĩ của chúng ta thì chúng ta luôn luôn nghĩ rằng Lama Sang là một hóa thân của một bổn tôn phẫn nộ, cho nên là mọi người cảm nhận ngài như là bổn tôn phẫn nộ. Nhưng trên thực tế thì không phải như vậy. Lama Sang không có một chút thù hận, không có một chút thù hận nào trong tâm, một chút ghét bỏ nào trong tâm. Lama Sang luôn luôn rất từ bi, và ngài luôn luôn từ ái với tất cả mọi người. Ngài luôn luôn tốt với tất cả mọi người. Ngài có một trái tim lớn, và thầy nói rằng Lama Sang không bao giờ tấn công một ai, không bao giờ làm ai buồn phiền, và ngài đã đoạn diệt được tất cả mọi cái cảm giác sân hận trong tâm. Thậm chí ngài rất là từ ái đối với những kẻ đã là kẻ thù, những kẻ đã coi ngài là kẻ thù, những kẻ đã tra tấn hành hạ ngài, những kẻ đã chửi bới phê phán ngài, những kẻ đã tống giam ngài. Tất cả những kẻ đó khi mà ngài trở về, được ra khỏi ngục và trở về nhà, ngài đã đối xử với họ rất tốt, ngài đã tặng quà cho họ, và
thấy là cái năng lực vĩ đại của ngài, năng lực để có thể có được một tâm, một cái trái tim từ bi và một cái hạnh kham nhẫn lớn lao như Lama Sang là điều vô cùng hiếm hoi. So that was good. Good time, good opportunity for me to talk about Lama Sang, to mention about Lama Sang's specialties and qualities and unique conduct. And I think it was also a good opportunity for you to study about Lama Sang further and deeper, understanding of Lama Sang more, and maybe you can establish a little deeper connection and devotion to Lama Sang, which was good. Thầy nói rằng vì vậy cho nên là hôm nay cũng là một cái dịp rất tốt để chúng ta nhìn sâu vào các phẩm tánh của Lama Sang, nhìn sâu vào đạo hạnh vô song của Lama Sang, và chúng ta cũng có cơ hội rất tốt để tiếp tục tìm hiểu về cuộc đời của Lama Sang và hiểu sâu hơn tâm từ tấm bi của ngài. Và thầy nói rằng chúng ta sẽ bằng cách làm như vậy chúng ta sẽ làm chắc thêm và làm sâu thêm cái mối kết nối duyên nghiệp của chúng ta với Lama Sang và tâm chí thành chí tín của mình đối với Lama Sang. And what I always feel my personal life, even though I try to do many virtuous actions, good actions, but still not enough. That's what I feel, not enough. As a human being, as a Lama, should be more diligent and more serious practitioner, more think about impermanent and more meaning of real Dharma. Thầy nói rằng chính vì khi nghĩ về Lama Sang như vậy thì thầy luôn luôn tự nhắc nhở mình là thầy phải cố gắng tạo lập nhiều thiện hạnh hơn nữa, và thầy phải với tư cách là một con người và cũng với tư cách là một vị thầy, thầy phải cố gắng nỗ lực nhiều hơn nữa, thầy phải tinh tấn nhiều hơn nữa, thầy cần phải nghiêm túc trong việc hành trì, trong việc tu tập nhiều hơn nữa, và thầy phải thực sự cố gắng có được thầy phải thực sự cố gắng để có được để phát triển được, để làm tốt hơn nữa những nhiệm vụ của mình, và làm đúng hơn nữa những cái thực hiện đúng hơn những cái thể nguyện của mình đối với tất cả chúng sinh, và làm cho những công việc mà mình đang thực hiện có nhiều lợi lạc hơn nữa đối với tất cả mọi người. So therefore I tell myself to do things have more meaning, to do practice more deeply, because this is not enough. And through this many years, we spent many years and did many things, but real improvement on the path is still very small, very small. Therefore, I wish for myself to be more diligent and to be more serious, seriously thinking of the meaning of the Dharma, not like joking or hanging around, using Dharma to make a living, to live on Dharma, but not really using correctly. This is a wrong conduct, And you are different. You are lay people, and you have your responsibilities
for your family, for your business, and for this and that. So there, you are different. You are not free as me. I am, I think, really free. Somehow I am much more free than you are, even though I get some problems, some what's the elimination, right? Say no this, no that. But I think it's okay. It's okay. Still, if I do practice, if I wanted to practice like a Milarepa, I have the opportunity. Chinese or the government doesn't say anything. If I try to be like Milarepa, they will be happy. What makes them not happy is if I'm going around too much. that's not good for them. But if I try to be in a cave or in my room quietly, that makes them very happy, which I'm not trying. So I hope you also take care of your things as much as you could, but then additional is to think of the value of human life, and to think of impermanence, and to think of the situation of things in the next life. Thầy nói rằng mà đấy là sự thật, là thầy luôn luôn tự nhắc nhở thầy là thầy phải nỗ lực nhiều hơn nữa. Thầy phải cố gắng cho việc hành trì tu tập của mình ngày càng tốt hơn nữa, ngày càng sâu sắc hơn nữa. Thầy phải cố gắng để làm sao mà cái hiểu biết của ngài đối với giáo lý của Đức Phật ngày càng sâu sắc hơn nữa, thực sự là sâu sắc. Thầy nói rằng nhiều năm qua thì thầy cũng đã nỗ lực và làm được việc này việc khác, rất là nhiều việc, và thực sự những việc đó cũng rất là quan trọng. Tuy nhiên thầy nói rằng thầy thực sự cần phải dành nhiều thời gian hơn nữa để cái việc hành trì tu tập cá nhân của thầy sẽ được kết quả tốt hơn, và cái việc hiểu biết giáo lý của thầy ngày càng sâu sắc hơn, và như vậy thầy có thể giúp được nhiều người hơn. Và thầy nói rằng thầy phải cũng như các vị lạt ma khác đều phải cố gắng để làm sao cho mình thực sự dùng cái sự hiểu biết giáo lý của mình để làm lợi lạc cho mọi người, để làm lợi lạc cho chúng sinh, chứ không phải là đi nơi này nơi khác và dùng giáo lý của Đức Phật để mưu cầu cho hạnh phúc của riêng mình, mưu cầu cho cuộc sống của riêng mình. Nếu như sử dụng giáo lý để mưu cầu cho những cái lợi lạc của riêng cá nhân mình thì đó là hành vi sai trái. Và thầy nói rằng các bạn thì các bạn khác với thầy là các bạn là những người cư sĩ, vì vậy cho nên các bạn có rất nhiều trách nhiệm. Các bạn có trách nhiệm đối với gia đình, các bạn có trách nhiệm đối với công việc của mình, các bạn có trách nhiệm đối với xã hội, cho nên là các bạn không được tự do như thầy. Còn thực ra là thầy hoàn toàn tự do. Tất nhiên là thầy cũng có một số cái gặp một số cái rắc rối, thầy bị hạn chế về cái này cái khác, nhưng mà tuy nhiên thầy nói rằng là nếu như thầy muốn làm một hành giả như là Milarepa thì chắc chắn là chính phủ Trung Quốc sẽ rất là thích. Và nếu như thầy đóng cửa ở trong nhà và tu, hoặc là thầy giam mình trong một cái hang động nào đấy để mà tu hành trì miết mật, thì chắc chắn là chính phủ Trung Quốc sẽ rất là thích, và thầy nói rằng họ sẽ không phản đối chuyện này. Và tóm lại thầy nói rằng bây giờ thầy cũng lần nữa muốn nhắc lại với các bạn là các bạn nên cố gắng chăm sóc chính bản thân mình, cố gắng chăm sóc cái việc tu hành của mình, và thầy nói rằng các bạn nên cố gắng để làm sao việc tu hành của mình nó ngày càng tốt hơn, nó có và mình sẽ làm được nhiều điều lợi lạc hơn cho mọi người xung quanh, và đồng thời mình cũng làm lợi lạc hơn cho những kiếp sống sau của mình. Today is the last day talking or teaching or something for this time. Even though this time is not very long, short term, and not many activities, but
still it takes a lot of preparation and a lot of thinking and a lot of work. So the organization is very kind, I think, very kind. So I appreciate your kindness and your hard work, and the volunteers. Volunteers are very, very good, real volunteer. So I appreciate, really, I appreciate very much. And then I said about translator yesterday, but she was not wonderful. But still, it's a challenging, it's a hard work. So not only that, but the Zangdok Pari Foundation or Unlock Center, whatever, the people who try to do good things in that group, they're trying to accomplish things for the Dharma, for the people here. Your work is really basically beneficial for your own work, people. It doesn't really benefit too much Tibetans, but it's good because it's beneficial for your own people, your own community. So the people who are working for the Lozawa or for that foundation, I also really appreciate your work and your motivation. Thầy nói rằng hôm nay là ngày cuối cùng trong chương trình giảng pháp của thầy, và cũng là ngày cuối cùng thầy ở đây, và thầy nói rằng lần này thì thời gian nó khá là ngắn. Tuy nhiên chúng ta cũng làm được rất là nhiều việc, và thực sự thì việc chuẩn bị cho cái chuyến hoàng pháp này cũng rất là vất vả, có rất nhiều việc phải lo lắng, phải nghĩ bàn và có rất nhiều việc phải làm. Vì vậy thầy nói rằng tất cả những bạn tham gia trong ban tổ chức đã rất là tốt, đã rất là từ bi, và thầy thực sự biết ơn lòng tốt của các bạn. Các bạn thiện nguyện viên cũng như vậy, các bạn đã làm việc rất là tốt, các bạn là những thiện nguyện viên thực thụ, và thầy thực sự biết ơn các bạn về những nỗ lực của các bạn. Và thầy nói rằng về phiên dịch, thầy nói rằng hôm qua thầy cũng đã nhắc là ở phiên dịch đôi lúc là mất chánh niệm, và thầy nói rằng là mặc dù thầy cũng hiểu rằng là công việc phiên dịch là rất khó khăn. Và về các bạn ở trong quỹ Liên Hoa Quang, cũng như là các bạn ở trung tâm An Lạc, thầy nói rằng các bạn đã thực sự làm được việc rất tốt cho cộng đồng của mình. Các bạn đã thực sự làm được những việc có ích cho Pháp và cho mọi người trong cộng đồng của mình. Thầy nói rằng các bạn cũng như là những bạn mà làm việc cùng với Lotsawa ở trong quỹ Liên Hoa Quang, thầy thực sự là biết ơn các bạn về những cái nỗ lực và công việc của các bạn. And for Mr. Bao, thank you for your kindness to kindly to arrange this program and to show the biography of Lama Sang, story of Lama Sang, and to give this opportunity to everyone to see and to learn about Lama Sang and the monastery. Once more, I'm very thankful to that. Mr. Ma? Huh? Oh yeah. Thầy nói là và về bạn Bảo đó, thì thầy nói là thầy cũng rất là thực sự cảm ơn bạn Bảo đã hết sức cố gắng nỗ lực cho chương trình này, và đã thu xếp để chúng ta có được thưởng thức một cái video về Lama Sang, và chúng ta có cơ hội để xem bức tranh đẹp và để biết thêm về cuộc đời của Lama Sang, biết thêm về tu viện.